thì không buồn. Những chuyện vui bên em có khi anh giờ tan biến, vì anh biết khoảng cách sẽ dần giết ta theo thời gian. Giờ mất em, nó mất lại cuộc sâu. Biết làm sao khi anh đã yêu em nhiều như vậy, luôn kể bên em tôi mỗi giây nhưng ngại cho em là con gái cứ phải bận lòng đắn đo khi hẹn hò. Làm thế nào để có thể bên nhau như đã hứa thôi? Một cái gật đầu xin cha mẹ về bên anh, để chẳng may đừng về chưa đông ta sẽ cố vào tay chở che em này. Cái gật đầu dù chẳng sang không nhưng chỉ cần gần bên em để sẽ chia và dù cho